So our today topic is asana alignment, and our today first portion is the Hanumanasana. Chủ đề hôm nay sẽ là những cái dịch chuyển Asana và cái tư thế đầu tiên sẽ là Hanumanasana. Hanumanasana, actually we take this name with one of the monkey god in India. So with his name we take this name Hanumanasana. Cái tên này được lấy theo một vị thần khỉ ở Ấn Độ, chúa. In English you can say it is the front split pose also. Đây có thể ở trong tiếng Anh mình có thể hiểu là tư thế song song. So this pose is belong to the category for the like the hip opening. Nó sẽ thuộc về chủ đề mở háng. And there are a lot of variations and options in this portion. Rất nhiều biến thể, cái lựa chọn mình có thể sử dụng khi mà chúng ta thực hiện tư thế này. So this is a very basic posture in the Hanumanasana, in the front split. Đây là một tư thế rất là cơ bản ở trong Hanumanasana. So you can see that you can practice. You have to be practiced from the both leg side. Here we are practicing from the left leg front and the right leg is back side. Đây mọi người có thể nhìn thấy là thầy đang luyện tập các chân, một chân cơ trước, một chân cơ về sau ấy, thì là chân trái lên trước, chân phải lên về sau. So whatever the leg is front, even the left or even the right, the left should be straight without locking knee. Mà dù chân nào đưa lên trước, chân trái hay chân phải chúng ta vẫn đều phải nhớ là khóa đầu gối lại. And the back leg should also be straight. Và cái chân đưa ra sau cũng phải thẳng. Yeah, and the foot should be squat. The foot should be the front foot. It should be in the flex position so that you can be low your knee easily. Và cái bàn chân của chúng ta ấy, thì tốt nhất chúng ta hãy để nó thẳng lên như thế này, nó sẽ giúp chúng ta khóa gối được dễ dàng hơn. Yes, and then spine should be straight. Và xương sống luôn giữ thẳng. If you talk about this variation, so your spine should be straight. You can be hands like bring the palm together, or even you can bring the hands up. Ở trong tư thế này thì cột sống chúng ta sẽ giữ thẳng và đưa hai tay lên như thế, lên như hình. So this is you can make any variation with the hands. Chúng ta có thể làm nhiều biến thể với cả tay của mình. So this is a very basic thing in this posture. Đây là một điều rất là căn bản. And how to maintain the spine straight? You have to be suck your stomach in the same like you are doing in another Và posture. làm thế nào để giữ được xương sống thẳng thì chúng ta phải hóp bụng lại, siết bụng lại. Yes. So at this posture, initially it can be challenging. So now we will be go for the demonstration, and then I will be explaining some modifications, and I will explain some preparatory practices, and I will explain that how you can be reached on this Cái posture. tư thế này nó sẽ là có một chút thử thách của mọi người, nên là thầy đang chuẩn bị rất nhiều bài nên thầy sẽ hướng dẫn mọi người làm thế nào để thực hiện được tư thế một cách từ từ và như thế nào tư thế chuẩn định tuyến. So who can do completely this posture? Ai có thể làm tư thế này một cách hoàn chỉnh rồi? Mình rất tự tin được cái này. First, wait. Đầu tiên cận một chút. You come in the half lunge posture. Làm tư thế chuẩn bị đã. Okay, so first I will take you directly in this posture, and after that, in the next practice, I will like explain you about the technique. Đầu tiên thầy sẽ đưa chị thẳng vào tư thế luôn và sau đó thầy sẽ hướng dẫn mọi người về kỹ thuật một cách chi tiết hơn. So you come in the half lunge here. Đây đang ở trong tư thế luân như thế này. Put the right leg as back you can, and then your front leg should be straight. Và dần dần cái chân đằng trước giữ thẳng, chân đằng sau đưa về sau và vẫn giữ ở thẳng. So this is the position. Now you can palms together, or you can be Đây hands là up. trước tay. Initially you can be here. What you have to be do it once you come in the posture, you have to be little bit push your spine back. Và khi mà chúng ta đi vào tư thế thì việc chúng ta cần làm là gì? Đấy là đưa cái xương sống của chúng ta về sau một chút, đẩy Yes. xương sống về sau. Yeah. And the heel should be, the ankle should be, you have to be putting the pressing down. Và cần phải ấn cái chân của chúng ta xuống cái mắt cá chân này để xuống thẳng, chạm thẳng. So another thing, if you talk about the alignment, might be you will heard that your hip should be square in this posture, but that can be very challenging. Exact hip squaring is very much difficult. Để mà cái việc mông thẳng hàng này thì nó rất là khó ở trong cái tư thế này. Nhưng mà đúng định tuyến thì mông phải thẳng hàng. But initially, what you have to try, like if your right leg is going front, so the right side hip you have to be pushing back.
Nếu mà chân phải ta đưa lên trước thì cái mông bên trái của chúng ta phải Yeah. cái mông bên phải phải đưa về phía sau một chút ạ. And Cái mông bên trái xuống trước. your left leg is the backward, so left hip you have to be pushing front. Chân trái đang đưa về sau đúng không ạ? Thì cái mông cũng phải dồn xuống một chút ạ. Vâng, dồn hết. Why you are pushing the spine back? So that you can be pushing the hip down and you can keep your spine straight. Tại sao chúng ta giữ xương sống về sau thì như thế nó sẽ dễ dàng để điều chỉnh được cái mông của chúng ta chạm xuống sàn hơn. If you are only losing here, so you can't be work on your hip exactly. Nếu mà chúng ta thả lỏng chỗ này thì cái mông đã được đúng vị tuyến. Yeah. So that's why just this is a very basic variation where you have to be practicing. Đó là lý do tại sao chúng ta đưa cái xương sống chúng ta về đằng sau một chút. So now sometimes we are facing the challenge to reach in this posture, so we have some modification and we have some option to reach in this pose. Tại vì một số người không thể đi một phát vào cái tư thế ngay như thế này được, thế nên là thầy có một số cái hướng dẫn để cho mọi người có thể vào tư thế. No, even in this pose, pigeon pose can be a one alternate, and pigeon pose can be a one kind of the preparatory practice to reach in this pose. Mọi người có biết tư thế chim bồ câu không ạ? Nó cũng là một cái tư thế để chuẩn bị để vào được tư thế này hoàn chỉnh ạ. Đây là tư thế phần trước chim bồ câu. Okay, now who cannot do this posture? Ai có thể làm được tư thế này? Ở đây có ai không làm được tư thế này? I cannot do properly. Then you come. Because I will explain you from the different bodies. She can do it. Done. Okay, thank you. Chị đã làm được rồi, nên là việc của chị xong bây giờ thầy với chị là những người mà không làm được ạ. Tùy người có thể. Now you come. Chị làm. Em không làm được. Em không. Because you will find the different student, different bodies. So according to that, you have to give the modification. Tùy thuộc vào cơ thể của chúng ta thì nó sẽ biết cái sự trợ giúp như thế nào cho nó phù hợp. So the modifications. Listen. Modifications can be, you can use the block. This is a very easy way. Sự trợ giúp này chúng ta có thể sử dụng gạch. Đây là một cái việc rất là đơn giản để chúng ta làm được như thế này. It will be depend. Maybe the practitioner they need the one block. Practitioner they need the two block. It will be depend on their hip flexibility. Một số người cần một gạch hay gạch thì cái đấy tùy thuộc vào cái độ dẻo của hông người ta. So this can be one option. Đây là một sự lựa chọn. Another option. This is the practice. What you are doing it. This is the preparatory practice to reach in this posture. I am explaining the exact posture. Đây là sự chuẩn bị để đi vào cái tư thế hoàn chỉnh. I will also explain that's some preparatory practice. Thầy Okay. sẽ hướng dẫn mọi người. Another practice, another modifications you can be, you can Một use. sự trợ giúp là đặt gạch ở hai bên đùi như thế này, hai bên hông như thế này. So the another practice, another modifications you can use the block on the sidewise. Đây là một cách luyện tập khác cho những người chưa hoàn thành được tư thế. Yeah. So these are the very easier technique. Even you under the block under the hip, or the second you can use the block on the sidewise. Đây là những cái kỹ thuật rất là dễ, mặc dù chúng ta để gạch ở dưới mông hay là chúng ta để gạch ở hai bên thì nó đều rất là dễ dàng để thực hiện. So these are the very basic practice. Đây là một tư thế dễ dàng để một sự trợ giúp dễ dàng để đưa vào tư thế. Okay. So now we. Okay. Thank you. Now you come. Đây là sai. You are very excited to do that practice. Come on. Now do it. Chị rất là hào hứng để làm tư thế này. Bởi vì Mãi không sắp được. giận một chút. Okay. So now we will be go some preparatory practices. Maybe there are so many practices. We will go something very common practice. Có rất nhiều cách để đi đến cái sự luyện tập để cho tư thế hoàn chỉnh, nhưng mà thầy sẽ đưa những cái tư thế dễ gặp nhất, thường gặp nhất. Okay, do the practice one which you want to show. Chị muốn làm cái động tác nào ạ? Em chưa sắp được. Whatever. Em chưa sắp được. Em gọi thế. No, home. Chưa sắp được. Don't do the posture. I want to see the technique. Thầy cần Practice, chị làm practice. kỹ thuật của cái How you will prepare yourself to reach in this chị sẽ posture. chuẩn bị như thế nào để vào cái Vận động cái cơ hẳn đến khớp hẳn rồi. chị sẽ chuẩn bị như thế nào Show me. để vào Thế nào để mở khớp? Show me 3 practice. Ba cách, ba phương pháp. This is first. Okay. Hai tay chống 2. This is 3. chân lên, bám chân đặt xuống. Nếu mà lấy rộng mới để thẳng bám chân lên, Okay. bám chân xuống. Good. So you have to be also remember she is showing some different practice to reach in this pose.
Chị đã cho mọi người thấy những cái cách luyện tập để mở háng dần dần rồi đấy ạ. Might be for somebody it can be challenging. So you just give the option with a straight knee, a bit intensive, and dropping knee will be a beginner. You can say it can be a very little bit normal and can be very gentle. Một số người mà không thể nâng được đầu gối lên thì mình có thể để cho người ta hạ cái đầu gối xuống, thì như thế nó sẽ dễ dàng hơn nếu người mới bắt đầu. Go put it. Xong rồi. Then go come. Come in. Please see, because you all are practicing, you all have different experience, you all have different techniques. So please listen carefully and see carefully. Tất cả mọi người đều có những cái kinh nghiệm khác nhau trong Now cái you bài show tập me mở háng như thế này ạ. for preparatory practice for the front straight. Chị cho thầy xem 4 cách để luyện tập cái bài mở háng để đưa được vào tư thế ấy. Mình chuẩn bị trước. Mọi người Ấn nhìn hông này. này, để cho hai hông là khi mà ta ngồi như này thì mình sẽ ấn cái hông này xuống này, ấn hông xuống này trước này. Good. This can be practice. Good. Đây là một cách rất là tốt, tức là Mình phải cố gắng ấn cái hông, khi mà chân phải mình cầm vào trước thì mình cố gắng ấn cái hông bên trái xuống để cho hai hông nó thẳng hàng trên mông. She is explaining the same thing Từ which từ, I tức là đầu tiên explained chị in ngồi the như này first đã. one. Đầu tiên là chị ngồi như này, chị ấn chỉ cho hai hông thẳng hàng trước đã. Back leg hip pushing down another. So this Ở can đây be đó, muscle opening. chị điều chỉnh để cho hai ông giống như là thầy đã nói lúc đầu tiếp rồi đấy ạ. đấy, mình có thể ấn như này xuống. Mới đầu thì mọi người hay bị lỗi như này đúng không? Việc của mình là ấn trước này. Show me the second practice. Chị làm cho thầy lần sau này cái hông mình không để cái chân, cố gắng để chân được vuông này và lại ấn tiếp xuống. Tức là mình mở rộng cái cổ ra. Yes, okay. Okay, this can be. mọi người Listen, please. mọi người nghe kinh nghiệm của chị trong cái bài tập mở háng đi ạ. I told you so many times when I explain, please focus here. I will give you time for practice. Yes. Because otherwise we will waste our time. I don't want to waste our time. We just finish it, then we will practice. Yes? Thì cái này mọi người cũng hiểu, chúng tôi thầy nói em không nhắc nhé. Ok. Cái không muốn mất thời gian đâu. Sau đó từ từ đẩy dần lên. Third practice. Đây là kinh nghiệm của chị cho cái bài mở háng. Yeah, this can be practice. And she is showing bit intensive, but otherwise maybe like wing. You can put the camera on the wing. Like she is doing it. The gap it will be also depend on the flexibility of that. Cái khoảng cách giữa hai chân nó cũng phụ thuộc vào cái độ dẻo của cái hông nữa. This can be. Đầu tiên thì mình có thể làm từ từ như này thôi. Yes. Sau đó xuống dần này. Mình cứ xuống dần này. Yes. Dần hai lên gạch. Nếu mà mình khi mà mình hạ thẳng chân xuống nhá, Yes. mình chưa ấy được thì mình khi đây mình hạ thẳng xuống này, Yes. chưa ấn được xuống như này, thì ta thấy như này. Quan trọng là điều chỉnh để hai cái hông nó thẳng hàng như này là đầu gối ra. Very good. Như này, Good. cái chân vẫn phải duỗi thẳng này, chúng ta vẫn giật ấn xuống này. Very nice. You see. Này. So you can see a lot of technique, a lot of preparatory Yeah. practice. Mọi người Yes. để ý không? Đây nhá, để vậy, không được để như này đâu, như này xuống là bị lệch hông mất rồi. She can explain even more than 100. Okay, sir. Enough. Big. Chị giải thích nhiều hơn. Chị có thể giải thích nhiều hơn thầy luôn. Chị làm rất là tốt. So this is the way to learn more. When we practice together, so we should share so you can learn more. Đây là cách chúng ta học từ kinh nghiệm của những người khác. Chúng ta có học nhiều hơn. One is also very common technique, and this is also Có một very cái kỹ common thuật practice. rất là thường gặp như thế này nữa. I usually explain in the hip opening class, like you can use the towel. Same thing which she explained. I'm just giving the one more modification of that. Thường thầy cũng hay hiểu rằng là mọi người luyện tập như thế này trong các tiết học mở háng của thầy. Using the Sử dụng đẩy floor thân. and just slide and then come back, and then you slide and then you come back something. So this can be also a very nice practice to prepare yourself to let stretch your muscles and let flex. Đây là một cái bài tập rất là tốt để cho có thể thư giãn, kéo giãn các cơ của mình và sau đấy dần dần có thể mở háng toàn bộ. Otherwise, if we explain, so there are a lot of practices. But these are the very basic and these are the very common Có practices. rất là nhiều những cái bài luyện tập để chuẩn bị cho mở háng, nhưng mà đây là những bài tập thường xuyên mà thầy nghĩ là nó là một sự lựa chọn tốt cho mọi người. Understand? Tôi hiểu không? Any question? Câu hỏi ạ? No? I will give you the 5 minutes to practice on this pose. You can do some because your body is cooled down already. 1 minute, 2 minutes, go for the preparatory practice and then go for it. Mọi người sẽ có